tức là bữa hổm tôi nói với những cái người mà giết chết người thân bạn bè tôi đó, họ tôi đó. Thì bây giờ như vậy, tôi đơn giản thôi, tôi mở cái việc mới rồi đó, tôi lên tôi làm cái mới, thì con cháu của họ cũng tới chỗ tôi để mà làm cái mới. Nhưng mà nhớ kỹ nha, cái lực ăn xá là tôi sửa rồi đó nha, ai mà cán lên cái vạch đổ pháp lực đó là phải ra hầu tòa. Còn cái chuyện mà tòa phán xét á, như thế nào thì cứ để cho tòa phán xét, chứ ở đây tôi không phải là người phán xét. Làm ăn thì tới chỗ tôi, còn mà quậy phá phải không, vượt qua vạch đổ pháp lực phải không, thì tới gặp mấy ông chánh án đó, mấy ông giải quyết. Chỉ vậy thôi, chứ tôi đây không bao che. Tôi mở cái lực ra rồi, để không, nó khác với cái thời trước, không phải là mình đàn áp người ta, làm ăn cứ làm ăn, phải không? Nhưng mà đừng có gì một cái lợi ích nhỏ nhoi tranh đấu với những doanh nghiệp với nhau, thậm chí là phá sản, thì tôi sẽ giúp đỡ để mà mở cái doanh nghiệp mới, phải không? Chứ đừng có gì mà ra làm ăn không lợi, con cái mình làm ăn không lợi người ta, rồi mình xua cái dòng họ ra để mà đâm chém người ta là không được, cái chuyện đó là không nên. Ở đây chính phủ hỗ trợ khởi nghiệp, chính phủ kiến tạo cho khởi nghiệp, chứ chính phủ không có bỏ ai hết. Vì vậy các anh chị nên nhớ kỹ cái chuyện đó. Làm ăn tôi cho phép thất bại chứ không phải không, thua keo này thì mình bại cái khác, phải không? Chứ không đừng có thất bại cái doanh nghiệp xong rồi xua cái dòng họ ra để mà chém người ta là không được. Ở đây tôi sẽ giúp cho làm cái mới, còn ai mà vượt qua cái vạch đỏ pháp lực đó thì phải đi hầu tòa, có công thì xử theo có công, không công thì xử theo không công. Rõ ràng hoàng trong đó, nó không phải là nữa. Tôi ở đây không có ăn sái như xưa nữa. Thì chính vì nhiều cái trường hợp lạy lội quá trời đó, nên là buộc lòng tôi mới mở cái lực đó ra. Ở đây nói chung mình cũng không ép ai hết, mình buộc mọi người vô cái trạng thái gọi là đàng hoàng với nhau, mình đàng hoàng đứng đắn với nhau đi, chứ mình đừng có ý mình có một chút công trạng rồi mình ra mình đàn quét dân chúng, làm như vậy là không, cái đại đồng không có cho phép làm chuyện đó. Rồi, chuyện đó tôi giải quyết như vậy thôi, nghĩa là con cháu của những người đó muốn làm ăn thì tới chỗ tôi làm cái mới nha, chứ còn những cái việc cũ nên bỏ qua đi, nên quên cái chuyện cũ đi, đừng có làm cái kiểu cũ nữa. Làm cái kiểu cũ bây giờ không có thoát tội được đâu. Hồi đó lực ăn xá chưa mở thì còn thoát được, chứ còn bây giờ lực ăn xá mở rồi, một khi mà làm mà một khi mà cán lên vạch đổ pháp lực phải không, là đi hầu tòa. Cho dù con của ai cũng vậy, thậm chí con tôi đi chăng nữa, nếu mà cán lên vạch đổ pháp lực phải không, là tôi cũng phải buộc nó ra hầu tòa. Phải không? Mình phải có trách nhiệm với cái chuyện mình đã làm, chứ mình không có ném dấu tay được. Rồi mình làm gì thiên hạ người ta bắt chước mình phải không? Bây giờ con tôi làm gì đi, rồi tôi bao che nó đi, rồi thiên hạ người ta loạn lên rồi sao? Mà nay nó bao che là loạn rồi còn cái gì nữa, phải không? Mình lên càng cao mình phải càng làm sao mà để cho thiên hạ người ta gọi là người ta theo cái dấu chân của mình, chứ mình làm tầm bậy rồi người ta theo dấu chân mình ta làm tầm bậy rồi làm sao được. Rồi thì chuyện đó chỉ nói như vậy thôi, nghĩa là cơ hội làm việc mới, còn việc cũ thì bỏ đi, còn làm theo cái cũ thì chuẩn bị đi hầu tòa, vậy thôi. Còn tôi nói về quan hệ quốc tế một chút, là ở những cái nước giàu hồi ngày xưa họ muốn chen chân vô chính trị của cái nước nghèo, là không phải là họ muốn thao túng chính trường, mà theo như nhiều người người ta hiểu là ở những cái nước giàu họ muốn thao túng chính trường của những nước nghèo. Nói vậy là không phải, mà họ chỉ muốn đi làm ăn với những nước nghèo, mà làm sao để cho những nước nghèo mở cửa 100% với họ, để mà cho họ đi làm ăn, chứ họ cũng chả muốn thao túng làm chi cho nó mệt, phải không? Mà ngày hôm nay tôi mở ra rồi là những cái nước nghèo họ sẽ mở cửa cho những cái nước giàu đó, họ mở cửa 100% làm ăn kinh tế. Bởi vì những cái nước giàu họ không đâu rảnh đâu mà họ đi chen vô cái chính trị của nước sở tại làm gì. Tại vì sao? Tại vì họ làm ăn họ có lời rồi, họ lấy tiền lợi trong đó rồi, họ có chân kinh tế trọng rồi, họ mắc mớ họ chen vô làm gì. Thì mình chỉ mở cửa 100% mình làm ăn với người ta thôi, chứ mình dí lên mình không chịu làm ăn. Người ta nói không được, giống như ngày xưa đi, nước Pháp mà đi xâm lược Việt Nam đi, là tại vì sao? Ban đầu nước Pháp đâu phải định xâm lược Việt Nam đâu, ban đầu nước Pháp qua đây để mà giao thương, để mà truyền đạo. Sau một thời gian ông Minh Mạng ông cấm đoán đó, ông không có cho giao thương, ông cũng không cho truyền đạo, rồi ông mới giết chết những cái người truyền giáo đó, những cái bạn ông cha nhà thờ rồi đó, ông mới giết chết những cái người đó. Tới ông tự Đức còn chém đầu thêm mấy người nữa, tức là mấy người đi truyền đạo mà người Pháp á. Rồi sao Pháp người ta tức được, không có làm gì được hết trơn. Rồi cuối cùng sao ta mới lật đổ chính quyền, người ta mới giải phóng luôn, người ta mới xâm lược luôn.
để người ta qua người ta làm ăn thôi. Thì bây giờ mình mở cửa ra làm ăn với nhau, rồi ai muốn xâm lược ai làm gì nữa. Bây giờ tôi khỏi cần xâm lược Việt Nam, Pháp đâu cần xâm lược Việt Nam làm gì. Ông Pháp cứ qua đây làm ăn như cái xe máy, xe ô tô Peugeot đó, cũng qua bán ầm ầm ở Việt Nam đó. Là xe của Pháp đó chứ xe của ai. Bây giờ mở cửa 100% ra làm ăn lấy lời không sướng, mắc mớ đi quýnh lộn làm gì. Người ta đâu có cần xâm lược ai làm gì như nước Mỹ đó. Thấy không? Tại sao nước Mỹ không bình thường quá với nước Cuba trong bao nhiêu thời gian đó, gần gần cả thế kỷ rồi đó. Tại vì sao? Tại vì Cuba không có mở cửa, Cuba không có chơi với Mỹ, không có mở cửa cho Mỹ làm ăn. Đó là lý do tại sao nước Mỹ cứ cấm vận kinh tế Cuba hoài. Còn bây giờ Cuba mở cửa rồi, Cuba mở cửa 100% luôn rồi, nước Mỹ cấm vận làm gì, đâu ai rảnh đâu đi kiếm chuyện làm gì, phải không? Ta đi làm ăn. Thì ở cái thế giới tư bản là như vậy thôi. Họ chủ yếu đi làm ăn và họ cần một cái môi trường tự do trong kinh tế. Mà cái mô hình của tôi xây dựng nó cho phép thị trường tự do quốc tế. Ở tất cả các nước trên toàn cầu đều có thể mở cửa để mà làm ăn. Mà một khi thị trường đã tự do rồi thì ai muốn đánh lộn để làm gì nữa. Bây giờ đi tôi qua nước Đức tôi làm ăn cũng được, tôi qua chỗ mẹ nuôi má Ken đó. Còn không tôi qua nước Mỹ tôi làm cũng được. Còn không thì mấy anh chị qua Việt Nam anh chị cũng làm rần rần đó thôi, chứ có ai cấm cản đâu. Thậm chí nước Mỹ qua Cuba làm nhóc đó, có ai cấm cản đâu. Bây giờ thị trường nó mở cửa rồi. Mà nếu mở cửa rồi thì thương gia muốn đi đâu, muốn làm cái gì cũng được hết trơn, miễn trong cái khuôn khổ cho phép của pháp luật thôi, phải không? Thì cũng đâu ai muốn chen vô chính trị để làm gì. Chính trị nước sở tại các anh chị làm sao á, những nước nghèo á người ta không cần quan tâm đâu, nhưng mà người ta cần cái thị trường, là các anh chị mở cửa cái thị trường ra để mà làm ăn đó. Nhưng mà cái mô hình của tôi đã khắc phục được những cái nhược điểm đó cho những nước nghèo để mà mở cửa ra làm ăn thì mới phát triển được. Không có làm ăn không phát triển được đâu đó. Mà khi mà các anh chị nắm cổ phần chung với những nhà tư bản đó, họ làm ăn họ chia lợi với các anh chị đó, thì các anh chị còn sướng quá. Các anh chị đòi nữa, các anh chị dở kinh tế thì các anh chị để cho người ta làm chuyện đó, mình chỉ đi theo mình giám sát người ta thôi, chứ mắc mớ gì đâu mà mình chống người ta. Mình chống người ta là rồi người ta dí cái thương trường quốc tế, các anh chị cũng đâu có phát triển được như bao nhiêu năm qua đó. Giờ đâu có làm ăn được, không làm ăn được phải sụp đổ thôi chứ làm sao vậy. Không có kinh tế là chết nha anh chị. Một đất nước không có quân đội nghe chưa chết, nhưng mà không có kinh tế là chết liền. Cái đó là hiển nhiên thôi. Các anh chị không có kinh tế, các anh chị không có quân đội nha, mà các anh chị mạnh về kinh tế, người ta muốn đánh các anh chị người ta cũng phải suy nghĩ, người ta phải suy nghĩ rất là đắn đo người ta mới dám. Còn các anh chị không có kinh tế, người ta khỏi cần đánh các anh chị cũng chết liền. Tại vì các anh chị không có tiền như vậy. Tôi giả sử chiều nay tôi không có tiền mua cơm ăn đi, rồi sao chết liền không? Chết liền chứ vẫn chơi hoài. Dữ lắm mình nhịn đói được 3 ngày thôi chứ đường nào, phải không? Thì cũng chết ngắt thôi chứ làm sao mà sống nổi. Không có kinh tế là chết đó chứ không phải chơi đâu. Không có quân đội thì còn hên xui đó. Mà ngày hôm nay là tôi đã mở ra rồi, là cái thị trường nó tự do trên toàn thế giới. Đó là lý do tại sao thế giới tư bản họ ủng hộ tôi. Tại vì sao? Cái cơ hội làm ăn đến với họ rất là nhiều, họ có thể làm ăn được khắp nơi. Hồi ngày xưa họ qua Cuba họ làm ăn chứ cũng không có được nhiều đâu, nhưng mà ngày hôm nay là Cuba mở cửa 100% cho nước Mỹ đó. Thậm chí kế một bên thôi, tôi không có nói đâu sai, không thể nói Việt Nam với Mỹ thì sai, có nửa vòng trái đất rồi nói làm gì. Rồi Mỹ với Cuba thôi, kế bên thôi, hai nước thôi, không cần nói ở đâu sao xa đó. Cũng giống như Liên bang Nga với Đức thôi, phải không? Hồi xưa cũng đâu có làm ăn kinh tế nhiều, cuối cùng sao bây giờ cả Liên minh châu Âu tràn qua bên Đông Âu để mà làm. Thị trường nó mở cửa rồi. Mà cái mô hình này là tôi khắc phục được cái nhược điểm đó, tôi chấp nhận sự chi phối của đồng tiền ở một cái ngưỡng là tôi dung hòa lợi ích của cái chính quyền sở tại và những nhà đại tư bản khi mà họ đầu tư vô đó. Đó là lý do tại sao mà cái mô hình này nó tồn tại được, mà nó được nhiều người trên thế giới người ta sử dụng là như vậy. Tại vì trong đó có cái phần lợi ích của người ta thì người ta mới dùng cái mô hình, mà người ta không có lợi ích làm sao người ta dùng. Giống như những nhà tư bản thì họ dùng cái mô hình cộng sản của ông Các Mát đi, là họ tự đánh đổ cái gia sản của họ. Giống như chú Trâm vậy đó, ông dùng cái mô hình đó là cái gia sản của ông là cái như tiêu rồi đó, là bị đục banh rồi đó, banh cái quả núi của ông rồi đó. Thì ai mà dùng mà tổn thất tới tiền bạc của người ta, cả cuộc đời người ta gây dựng, người ta đâu có chịu. Còn bây giờ cái mô hình này nó chia lợi ích dung hòa với nhau thôi, chứ nói chung nó cũng thậm chí khi mà mở cửa kinh tế rồi đó
thì có nhiều nước người ta nói cổ phần cũng không có tiền, thì cái cơ hội làm ăn lại đến tiếp tục là cho vay, phải không? Cho vay thời gian người ta có tiền lợi từ từ để người ta trả. Cái cơ hội làm ăn nhiều lắm nha, nó gấp lên là thậm chí 3 tới hội làm ăn cũ. Tại vì làm ăn cũ là làm ăn theo mô hình cũ là thế giới tư bản và thế giới cộng sản hai bên dè chừng nhau. Họ mở cửa nhưng mà họ không có mở thẳng, họ mở hé hé thôi, hơi hơi thôi, làm ăn hơi hơi thôi, giống Việt Nam đó. Có những cái khu công nghiệp là chỉ chuyên vốn FDI đó, 100% nước ngoài đó, là chỉ quy ra một số khu công nghiệp thôi, chứ đâu có dám buông thả đâu. Buông thả mấy anh chị qua nắm hết trơn nền kinh tế của người ta rồi sao mà chính phủ sở tại còn tồn tại được. Còn một cái mô hình này nó cho phép mở cửa 100% luôn, tức là mở luôn, mở thẳng luôn. Anh muốn qua làm gì cũng được chứ, thậm chí người ta mời anh qua luôn. Nếu mà anh muốn làm ăn là cái như là được hết, là mời qua luôn nha, chứ không phải không có nói cái chuyện cũ nữa. Tức là không có cấm đón gì, không có hơi hơi vậy đây, chứ mà mở cửa thẳng đó, mở 100%. Mà khi mở 100% người quan hệ quốc tế thì nó dễ quá còn đòi gì nữa. Lúc đó những nước tư bản á, họ cũng không cần phải lên nữa, phải không? Họ cứ im im vậy đó. Thì cũng giống như chú Trump, ông làm gì đúng rồi đó, ông đâu cần phải nói chuyện, ông đâu cần phải nhảy ra làm gì, im im vậy đó. Ông chỉ cần lấy cổ phần được. Cái chuyện quan trọng là cái chuyện của những nhà đại tư bản là cái gì? Là tiền, là lợi ích. Người ta không làm gì đâu, ai nắm kệ ai, mà không thôi, làm ăn được là được rồi. Rồi người ta nắm cổ phần đó rồi, các anh chị muốn lên mây lên gió gì cũng được, những nước nghèo đó. Như bây giờ Papua New Guinea đi, nghèo quá phải không? Nghèo quá giờ người ta đầu tư vô làm một hai cái thương hiệu gì đó, phải không? Rồi tự nhiên muốn lên mây lên gió gì đó cũng được, người ta đâu, ta nín thinh, người ta đâu có thèm nói gì đâu mà. Thế giới này đâu có biết, nhưng mà thực chất ở trong đó có cổ phần của người ta, giống như có cổ phần của Úc đi, của nước Australia đó, mà ta im ru à, ta nín thinh vậy đó. Papua New Guinea muốn làm gì làm, giống vậy đó. Nhưng mà nó có cái sự ràng buộc ở trong đó rồi, tức là thị trường nó mở ở bên ngoài, nhưng mà ở bên trong á là nó cột chặt với nhau rồi, thì mình mới mở ở bên ngoài. Mình thấy ở ngoài bình bồng nhiều nhiều nhãn hàng như VinFast đi đấu với Toyota đi, nhưng mà thực chất thì trong đó không có đấu gì hết trơn, trong đó nó sợi dây nó chằng chéo nhau trong hết trơn rồi. Tức là bề ngoài thôi là đấu đá nhau quyết liệt lắm, là kinh tế thị trường mở mà, thấy không? Tăng trưởng lên gấp 3-4 lần, làm sao mà không đấu đá được. Nhưng mà bề trong ràng buộc với nhau hết trơn, bởi vì ở ngoài nó mới mở được. Tức là ở trong lợi ích là chia đều, không phải là chia đều mà là dung hòa. Rồi thì tôi nghĩ là tôi tạm gọi là chia đều cũng được. Tức là ai cũng có phần, đều ở đây là ai cũng có phần, chứ không phải ai những cái phần đó nó bằng nhau, tùy theo cái lượng cổ phần mà người ta nắm giữ, không? Chứ đâu có vụ bằng nhau đây đó. Ở trong người ta dung hòa rồi, ở ngoài thị trường mới đấu đá, mới lúc đó mới nảy sinh ra những tay giám đốc tài hoa đó. Tại vì thị trường nó mở rồi, công bằng rồi, nó bằng nhau hết trơn rồi đó. Lúc đó là đấu đá với nhau, là đấu đá ngoài thị trường, cứ để cho những tay giám đốc họ đấu. Cái công ty nào mà thắng thì mình cũng có lời thôi, nhưng mà công ty thua thì chắc cũng không tới nổi lỗ, không? Chỉ suy giảm lại những chút đỉnh thôi, thì nó chạy từ công ty này nó chạy qua công ty kia, đường nào mình cũng có lời. Mắc mớ gì đâu, mình sọt mỏ vô đó làm gì kệ, muốn làm gì làm, giống vậy đó. Thì giống như Nhật Bản đi, cổ phần vô trong VinFast đi, không, cái cổ phần Mazda đi Việt Nam đó, cái hãng xe Nhật Bản đầu tư tệ quá đó. Bây giờ Nhật Bản buông ra cái hãng ABC vậy đó, là bỏ cái thương hiệu Mazda tại đó, để cho cái hãng ABC đó đấu với thương hiệu Mazda bên Nhật Bản đó. Thì các anh chị nghĩ đi, bây giờ cái lễ nó không chạy về Mazda bên Nhật Bản thì nó chạy về cái hãng ABC đó, đường nào Nhật Bản không có lời. Nhật Bản đâu có cần phải quan tâm mấy chuyện đó, chỉ cần ngồi nhịp dò thôi. Giám đốc nào giỏi thì cho lên, giám đốc nào dở quá thì đi xuống. Vậy thế à? Anh làm lỗ anh đi xuống các anh chị à, chứ phải chơi đâu. Anh phải giỏi, đây anh làm giám đốc mà, anh phải giỏi thì anh mới ngồi lâu được, còn anh làm dở quá anh đi xuống. Thì Nhật Bản không đâu thèm nói, những nhà đại tư bản Nhật Bản không đâu thèm nói, họ nín thinh luôn đó. Họ cho cái hãng ABC đó đấu với cái hãng Mazda, mà nhiều người ta cứ nghĩ là Việt Nam như Nhật Bản là căng thẳng lắm, hay tình hình là chắc cũng khủng khiếp lắm rồi, sắp sửa chiến tranh hay này kia rồi, nhưng mà thực sự không có gì hết trơn á. Bề trong á họ là chia cổ phần nhau, họ ăn chia với nhau trơn rồi, còn bề ngoài thì đấu quyết liệt lắm nha. Tại vì sao? Tại vì chính phủ hai bên đều buông, giới tư sản hai bên đều buông hết. Họ buông cho hai thương hiệu đấu nhau, mà tại vì bên nào cũng có lời của họ, họ đấu chen vô làm gì,
không, như bên đây tôi nắm 50% đi, thì nếu mà bên đây lợi tôi cũng chỉ có 50%, tôi đâu có lấy hết được. Còn bên kia lợi tôi cũng có 30, rồi tôi đấu trang vô làm gì. Đó, bên nào thắng tôi cũng có lợi chứ. Quánh một cái canh bạc mà gọi là hai hai đường ăn kiểu đó mà còn gì nữa, phải không? Đường nào tôi cũng ăn hết trơn, ăn ít ăn nhiều thôi. Bởi vì tôi đâu có cần thiết mấy chuyện tôi tranh đấu làm gì, kệ. Mà một khi mà giới tư bản, phải không, hai chính phủ buông ra, giới tư bản buông ra nghĩa là thị trường đang tự do nha, thị trường tự do 100% rồi đó, là quan hệ quốc tế đó. Những nước nghèo họ sẽ buông ra để cho thị trường tự do, lúc đó là lúc mới nảy sinh những nhân tài, tức là anh tài thì anh lên thôi. Còn cái đất nước anh mà muốn phát triển á, thì ăn thua anh có nhiều dự án hay không, ăn thua có lối phát triển của cái người cầm đầu thôi. Anh mời được bao nhiêu nhà đầu tư, anh có những cái dự án gì, phải không? Thị trường tự do mà, anh cuốn hút bao nhiêu, anh cuốn hút càng nhiều nhà đầu tư thì anh càng phát triển thôi, phải không? Và quốc tế nó nằm chỗ đó, mà anh càng phát triển thì anh càng hùng mạnh thôi. Cái lời nói của anh nó quan trọng với quốc tế thôi. Còn nếu mà anh mà lẹt đẹt, anh không có dự án gì hết trơn, người ta tới chỗ anh để làm gì, phải không? Cái đó nó lại ăn vô cái mô hình khởi nghiệp, phải không? Anh nghèo là anh phải có dự án, còn nếu không có tiền thì anh đi mời nhà đầu tư, phải không? Chứ không có thể nào mà anh nghèo mà anh không có dự án nữa. Đã không có tiền mà không có dự án nữa, nghĩa là không có tiền mà không có công luôn rồi xong. Mà nếu như bây giờ đi Papua New Guinea đi mà cạnh tranh với Việt Nam đi, Việt Nam đưa ra 1.000 dự án trong vòng 1 năm, Papua New Guinea đưa ra chỉ có 100 dự án thôi, thì nhà đầu tư người ta sẽ nghĩ tới Việt Nam chứ sao nghĩ tới Papua New Guinea được. Đó, mà nếu mà Việt Nam hàng năm cứ đưa ra 1.000 dự án cứ liên tục trong vòng 10 năm thì Việt Nam tự nhiên trở thành cường quốc thôi. Cường quốc kinh tế nào bạn, cường quốc kinh tế chính trị chứ không phải chơi đâu. Đó, thì những cơ hội phát triển luôn chia đều cho tất cả những quốc gia nghèo hết trơn. Ở đây mình không có nói là nước Mỹ sẽ càn quét ai trơn, tại vì ở chỗ nào nước Mỹ cũng có phần hết trơn, thì nước Mỹ mắc mới rồi nhảy vô chính trị của người ta làm gì, kệ, đứa nào muốn lên thì cho lên, như vậy đó. Đây đâu có cần thiết mà mình vô mình tranh đấu làm gì, kệ đó, muốn làm gì làm. Giống như đứa cổ phần của Việt Nam vậy thôi, thậm chí luôn là mẹ nuôi Merkel là có thể rút hết các hãng xe gì của Đức luôn, rút về Đức hết trơn cũng được, không ăn nhầm, bỏ cái thị trường Việt Nam luôn, bỏ luôn cái ASEAN cũng được nữa, cũng không ăn nhầm gì chứ. Tại vì cái VinFast nó có cổ phần của mẹ nuôi mà bà có tiền lợi trong đó, mà mắc mới gì phải tranh đấu. Thậm chí giờ buông thị trường, hai bên đấu nhau đó, muốn làm gì làm. Chính phủ đây ta cũng buông cương luôn rồi đó, thì chính phủ Đức chính phủ Việt Nam rồi đã buông cương chơi rồi, hai bên nó đấu nhau cho đã đi. Tại vì bên nào lời họ cũng có phận chứ, họ đâu có cần phải nhúng tay vô làm gì. Thì tôi nói một chút về quan hệ quốc tế thôi, nghĩa là cái đường lối phát triển của một đất nước. Anh muốn phát triển thì anh có nhiều dự án đi, rồi anh mời người ta vô, mà ăn thua cái cách anh mời thôi. Anh mời sao để người ta vô thì anh mời tùy anh thôi. Cái đó là cái chuyện đời tư cá nhân tôi, cái đây tôi không nói nhiều cái chuyện đó. Nghĩa là tôi chỉ nói tới cái chuyện là anh có nhiều dự án rồi anh mới mời đầu tư, đơn giản vậy thôi. Còn cái chuyện anh mời được hay không đó là chuyện của anh, tùy theo anh thôi. Mà nếu mà anh mời được nhiều dự án trong vòng nhiều năm liên tục, tự nhiên anh phát triển. Ở đây thị trường mở, thế giới tư bản người ta mở, thế giới cộng sản người ta cũng mở luôn, rồi hai bên làm ăn. Anh có thể không mời được là thế giới tư bản, nhưng mà anh có thể mời được thế giới cộng sản. Tại vì bên đây vẫn có người giàu nha, vẫn có người có tiền nha, chứ không phải không có đâu à. Đó, nhiều cái chỗ đó. Nghĩ là một nước nghèo hồi ngày xưa họ chỉ có một cơ hội phát triển thôi, là họ nhìn qua bên thế giới tư bản để họ mời. Đó, nhưng mà họ cũng tiêm thòng lắm, tại vì mấy ông có tiền, mấy ông qua mấy ông thao túng hết. Còn ngày nay họ có thêm một cơ hội nữa là thế giới cộng sản, là đã phát triển lên rồi. Nghĩa là họ có hai cơ hội để mời. Nếu mà mời thế giới tư bản không được thì mời thế giới cộng sản. Dạ, hai bên vẫn có giới tư bản, vẫn có tiền đàng hoàng. Thậm chí chính phủ đó, nước sở tại đó, nước tư bản hoặc nước cộng sản đó, cứ mời họ là họ sẽ chạy qua liền. Họ qua làm ăn, cơ hội làm ăn mà họ đâu có chạy, phải không? Họ có nhào qua liền chứ họ đâu có chạy đâu. Cứ mời họ qua làm ăn là họ nhào qua liền, rồi họ buông tay, họ nín thinh vậy đó, rồi muốn làm sao đó làm. Đó đó, kinh tế đại đồng nó ăn trên chỗ đó, nó chằng chéo ở trong đó. Nhưng mà tới cái lúc nhiều khi mình nói chứ, người ta đã phân chia lợi ích rồi. Lợi ích đó giống như anh lời 10 đồng á, thì tôi cũng có được 1 đồng. Còn tôi lời 10 đồng á, thì anh cũng có được 2 đồng. Thì tôi suy cho cùng á, cái doanh nghiệp nào lời cũng có phần của tôi với anh. Thì tôi với anh đâu có còn phải nhúng tay nó làm gì nữa. Lúc đó mình buông thương trường tự do,
mà buông thương trường tự do rồi cơ hội phát triển cho những nước nghèo, thì những nước nghèo đó mới canh vô cái chỗ tự do đó đó, mới đi mời nhà đầu tư đó. Còn mời được hay không ăn thua vô cái nhà lãnh đạo. Thấy không? Anh lãnh đạo khéo thì anh mời được thôi, còn anh lãnh đạo mà dở quá thế thì anh mời không được thôi. Cái đất nước anh không phát triển, anh gắng chịu thôi chứ anh sao dở. Thấy không? Mà đất nước anh không phát triển, người dân chúng nó lạc anh đó thì nó đưa người khác lên vậy thôi. Nó chỉ đơn giản còn vậy thôi chứ nó không có gì mà khó khăn hết. Rồi thì tôi chỉ nói một chút về vấn đề quan hệ quốc tế thôi. Còn cái chuyện video clip kế tiếp là tôi sẽ nói về vấn đề bình đẳng giới. Mà thôi chắc là tôi để thứ hai đi, để tôi đi tàu ra Vịnh Hạ Long đi, rồi tôi quay cái cảnh Vịnh Hạ Long rồi tôi nói cho nó hấp dẫn chứ. Cổ bây giờ tôi đang ngồi ở trong thành phố chứ tôi đâu có đi ra ngoài đó đâu. Để thứ hai đi, tôi nhận tiền tài trợ rồi tôi đi ra ngoài đó rồi tôi mới nói tới vấn đề bình đẳng giới. Rồi trước khi kết thúc mà cái video clip này thì tôi muốn nói một chút với vấn đề cá nhân hồi nãy của tôi đó. Tức là tôi chấp nhận con cháu của những cái người mà lầy lội đó đến chỗ tôi để mà làm chuyện mới. Luật ăn xá tôi đã sửa rồi và không có cái chuyện ăn xá ở đây nữa. Phải không? Ăn xá hay không á, là để cho quan tòa người ta quyết định chứ không phải là tôi. Tại vì tôi không phải là chánh án, tôi không phải chánh án tòa án nhân dân tối cao, tôi không có quyết định được. Ai mà cán lên vạch đỏ của pháp luật á, là phải chịu hậu tòa và quan tòa người ta sẽ quyết định. Phải không? Còn nếu mà muốn làm ăn thì cứ tới chỗ tôi, nhưng mà không được vượt qua vạch đỏ của pháp luật. Cho dù doanh nghiệp có phá sản thì chính phủ sẽ hỗ trợ làm cái doanh nghiệp mới, chứ không có gì một chút lợi ích rồi xua cả dòng họ ra mà chém người ta là không được. Đó, ở đây là tôi nói đặc biệt tới những người mà có chức có quyền, những người có công, chứ tôi không có nói với người dân thường đâu. Những người có công đó, con cháu của các anh chị sẽ rất là dở, mà một khi mà ra mà làm kinh tế rồi nó sẽ làm không có lợi cái phe dân thường đâu. Mà thua rồi tôi sẽ giúp cho làm cái khác, chứ không có được dùng cái quyền lực của mình mà nhảy ra đè dân chúng. Làm như vậy là cái ghế của anh cũng bay luôn. Cái ghế của anh chị nào mà có công mà làm như vậy là cũng bay theo luôn nữa. Đó là lý do tại sao tôi mở cái luật ăn xá đó. Tại vì đồng tiền mà nó quyến rũ, nhiều khi người ta hành động sai trái mà người ta chưa hay đâu. Người ta cho thấy cái hậu quả của người ta làm nó kinh hồn cỡ nào đó. Đó, đồng tiền mà, chứ phải chơi đâu. Đồng tiền là dạng năng đó chứ phải chơi đâu. Nó cuốn hút người ta vô những cái gọi mà cuộc đời người ta chưa bao giờ ngờ tới là người ta sẽ làm cái chuyện đó. Đó, tôi mở ra cái chuyện đó là để tôi ngăn cái chuyện đó. Và cái này là tôi đang nói với những anh chị có công, những anh chị đang có chức có quyền, chứ tôi không có nói với người dân thường. Đó, con cháu của mình nó dở thì mình phải chịu. Ở đây tôi hỗ trợ cho làm cái doanh nghiệp khác, chứ không có được nhào ra mà đâm chém rồi giết chóc những cái người dân thường. Làm như vậy là cái ghế của các anh chị sẽ bay theo luôn. Tòa án họ sẽ quyết định chứ không phải là tôi. Tại vì tôi cho phép họ làm chuyện đó, tôi yêu cầu họ làm chuyện đó để giữ lấy cái cán cân công bằng, để cho đất nước cũng phát triển nữa. Chứ nếu mà tôi không làm chuyện đó đi, phải không, tiền bạc mà đổ ra chừng 3 bữa theo cái nước Việt Nam này dám loạn luôn á, chứ không phải chơi đâu. Thậm chí hồi ngày xưa tranh đấu quyền lực có chút xíu vậy thôi mà còn giết mấy mạng người. Còn bây giờ mở cửa kinh tế, mở cửa khởi nghiệp tự do khắp nơi 63 tỉnh thành, các anh chị nghĩ coi chết bao nhiêu người. Nếu mà không mở cái này ra chết bao nhiêu người. Rồi vậy thôi. Video clip kế tiếp tôi sẽ nói tới vấn đề bình đẳng giới, nhưng mà tôi ra Vịnh Hạ Long tôi mới nói nha, chứ còn ngày mai thì chắc tôi chưa quay đâu. Chào các anh chị, chúc các anh chị thành công, mà đặc biệt là những nước nghèo đó nha. Nhớ là coi kỹ cái video clip này, sẽ có những cái hay mà các anh chị cần nên học hỏi. Chúc các anh chị thành công. Chào các anh chị.